Tự tin thái quá và tự luyến chưa chắc đã là chuyện hay. Làm cho người khác nhìn thấy bạn, biết đến sự tồn tại của bạn, biết được năng lực của bạn, thể hiện khoa trương phù hợp và đúng lúc là điều cần thiết. Giấu vàng trong lòng đất rồi im lặng đợi người khác phát hiện và trọng dụng thì có lẽ cả đời này cũng chẳng được ai phát hiện ra. Cả đời này cũng chỉ là một hòn đá thông thường mà thôi. Phải cố gắng tỏ ra ánh hào quang của bản thân từ mỗi khe hở nhỏ nhoi, nỗ lực nhất có thể để bản thân được xã hội công nhận, để cuộc sống bản thân nhận được giá trị phản hồi xứng đáng. Ai cũng có khả năng thay đổi thế giới này, đương nhiên bạn cũng không phải ngoại lệ. Tham gia nhiều hoạt động một chút, giúp đỡ người khác cũng là giúp đỡ chính mình. Trong rất nhiều tình huống, thể hiện sự tự tin ra bên ngoài quan trọng hơn kỹ năng thật sự của bạn rất nhiều. Phải làm thế nào mới nuôi dưỡng được sự tự tin? Rất đơn giản, tập trung đào sâu những gì mà khi bắt đầu bạn không hề giỏi. Chỉ cần có thể phá vỡ bức tường trong trái tim mình, liều lĩnh tấn công và duy trì đau khổ thêm một chút. Cứ như vậy, chắc chắn bạn sẽ có cảm giác như ăn mía dần dần đi đến đoạn cao trào ngọt ngào nhất. Con gái sau khi qua tuổi 20 chính là những năm tháng thanh xuân. Có thời thanh xuân tuyệt vời để có thể tự hào nở bừng hy vọng. Con gái có thể đôi khi bướng bỉnh một chút, cũng có thể họp kiêu ngạo một chút, cũng có thể khẽ cong khóe môi thật xinh đẹp. Con gái những năm tháng 20 là khoảng thời gian xinh đẹp nhất, có thể cười một cách tinh nghịch, cũng có thể khóc một cách ngoan cường. Con gái 20 tuổi rồi, chẳng sợ thất bại gì hết. Thanh xuân vừa mới bắt đầu thôi. Cốt yếu là nếu chúng ta có thua, cũng có thể bắt đầu tìm kiếm lại bản thân. Con gái ở những năm tháng 20 tuổi phải là chính mình một cách chân thật nhất. Lưu lại những nụ cười sáng lạng của những năm tháng đẹp đẽ nhất. Để tình yêu tươi sáng có thể xuất hiện, bạn phải dám yêu, dám hận và dám theo đuổi. Tự tin đến từ sâu trong trái tim bạn, chứ không phải đến từ việc so sánh với người khác. So sánh với người khác thì mãi không thể đem lại tự tin thật sự. Cảm giác cực kỳ giả dối xuất hiện chính là khi cảm giác tự ti mãnh liệt xuất hiện. Mối liên hệ giữa hai loại cảm giác này của bạn cũng có liên quan tới sự tự tin. Tự tin là một cách khẳng định bản thân, khẳng định rằng trong một vài phương diện bản thân có thể làm rất ấn tượng, chứ không phải là so sánh tất cả các phương diện đều phải tốt hơn người khác. Chủ kiến thực ra là một loại năng lực tự tin vào bản thân mình và tâm lý tự tin vào sự lựa chọn của mình. Khi bản thân một người đều không tin chính mình, rất dễ bị người khác đánh gục chỉ bằng một câu nói. Bạn sợ rằng mình đưa ra quyết định và phán đoán sai, cho nên mới để người khác quyết định. Có những lúc bạn không tin vào năng lực bản thân là bởi bạn quá tin vào năng lực người khác thể hiện. Thực ra, chỉ cần bạn cứ làm theo cách của mình, không nhất thiết phải so sánh sự khác biệt với người khác. Tự tin không thể chỉ dừng lại trong tưởng tượng. Muốn trở thành một người tự tin thì phải hành động như một người tự tin. Trong cuộc sống chúng ta, tự tin nói chuyện, tự tin làm việc, chúng ta thật sự có thể tạo dựng sự tự tin thật sự của chính mình. Đối diện với môi trường xã hội, mỗi chúng ta lại có biểu hiện tự tin khác nhau. Tự tin trong từng động tác, tự tin trong ngôn ngữ cũng có thể nuôi dưỡng sự tự tin thật sự trong trái tim chúng ta. Dù bạn có chú ý hay không, trong các buổi tụ tập ở trường hay lớp học, những chỗ ngồi ở hàng ghế sau luôn luôn hết trước. Phần lớn những người ngồi ở chỗ trống phía sau
đều hy vọng bản thân sẽ không quá dễ gây chú ý, và họ sợ trở thành nguyên nhân khiến người khác chú ý bởi thiếu tự tin. Những người ngồi phía trước thì có thể tạo dựng sự tự tin. Hãy coi nó như một quy luật thử xem. Bắt đầu từ giờ, hãy ngồi lên phía trước nhiều nhất có thể. Đương nhiên, ngồi phía trước sẽ dễ gây chú ý hơn, nhưng phải nhớ rằng những gì có liên quan đến thành công đều dễ gây chú ý. Ánh mắt của một người có thể tiết lộ rất nhiều thông tin liên quan đến người đó. Không thường xuyên đối diện với người khác nghĩa là ở bên cạnh bạn tôi cảm thấy rất tự ti, tôi cảm thấy không bằng bạn, tôi sợ bạn. Tránh né ánh mắt của người khác có nghĩa là tôi có cảm giác tội lỗi, tôi làm hoặc nhớ ra chuyện gì đó không muốn bạn biết, tôi sợ chạm phải ánh mắt bạn, bạn sẽ nhìn thấu con người tôi. Đây đều là những thông tin chẳng tốt đẹp gì. Dù tham gia vào hội nghị có bản chất thế nào, mỗi lần đều phải chủ động phát ngôn, có thể là thảo luận, có thể là kiến nghị hay đặt câu hỏi, tất cả đều không có ngoại lệ. Hơn nữa, đừng để đến cuối mới phát ngôn, bạn cần phải là người phá băng, người đầu tiên phá vỡ sự im lặng. Cũng đừng lo lắng bạn tỏ ra là người rất ngu ngốc, sẽ không đâu, bởi vì lúc nào cũng có người đồng ý với quan điểm của bạn. Cho nên, đừng tự nói với bản thân thêm rằng tôi nghi ngờ không biết mình có dám nói ra không nữa. Mục đích là nhận được sự chú ý của chủ tịch hội nghị đó để bạn có cơ hội phát ngôn thật tốt. Để một dự án thành công cần phải có người tự tin. Tự tin thì mới có thể có được dũng khí, năng lượng và nghị lực. Có được những điều này, những khó khăn mới có thể bị đánh bại, mới có thể đạt được mục tiêu. Nhưng phải là tự tin mà không kiêu ngạo, càng không mơ mộng viển vông. Tự tin chỉ có thể là tòa thành kiến trúc dựa trên nền móng của sự tự phát triển bản thân mà xây nên mới có ý nghĩa. Khi bạn nhớ tới lúc mình tự tin, bạn có thể sẽ nhớ tới hình ảnh một người quát tháo ầm ĩ. Loại người đó sẽ nói với giọng to và xa nhất có thể, là người có năng lực thu hút sự chú ý lớn nhất. Nhưng tự tin thật sự lại là những người yên lặng nhất, chẳng cần người khác chú ý, chỉ chú ý đến bản thân. Những lời nói to, ồn ào hoàn toàn không phải là biểu hiện của tự tin, mà đó chỉ là biểu hiện của cảm giác không an toàn. Nó vốn dĩ là biểu hiện sợ hãi, sợ rằng nếu bọn họ yên lặng thì sẽ bị lãng quên, bị đánh giá thấp, bị coi là vai phụ. Nhưng theo những sự lớn dần của niềm tự tin trong bạn, bạn sẽ bắt đầu buông tay, bởi bạn hiểu rõ bản thân đã có rồi và bạn phải kiên trì, thúc đẩy và cống hiến mọi thứ mình có. Bạn đừng lo lắng người khác có nghe thấy giọng nói của bạn hay không nữa. Hãy mở miệng đúng lúc. Rõ ràng người ta phải chuẩn bị thật tốt rồi thì mới nghe bạn nói được. Bạn có thể cảm thấy một người tự tin mỗi ngày đều được tiêm máu gà. Mau chóng tiến về phía trước, đá tung cửa, mau chóng sửa lại một cái gì đó trong phòng. Nhưng tự tin thật sự so với điều đó có bình tĩnh hơn. Không cần thiết phải chạy đến, chạy đi, đấu tranh với khó khăn, mà giống như một người bị đá ra khỏi vị trí tốt sẽ chủ động lùi một bước để tìm kiếm cơ hội. Vận động viên tốt nhất sẽ rõ ràng điểm này. Họ hoàn toàn không vì tăng cường hoạt động mà làm lung lay sự hoàn hảo của họ, dù là nhào lộn hay những động tác chân, mà là thông qua những hành động không cần thiết khác để hướng đến thành công. Mỗi hành động họ đảm nhiệm đều có mục đích, đều ổn định và dốc hết toàn lực cả. Sau khi có tự tin, bạn không cần phải đi làm loạn một trận nữa, mà phải dùng kiến thức của mình để tìm kiếm cơ hội nghỉ ngơi, đi làm những việc ngang sức. Tiêm máu gà chỉ trạng thái hưng phấn, kích thích
sức lực tràn đầy. Có lẽ bạn cảm thấy tự tin cũng ngang như kiêu ngạo, lớn tiếng cam đoan, nhưng tự tin biết chúng từ đâu tới, biết đến cuối cùng nó là như thế nào. Khi bắt đầu ghi nhớ sự khiêm tốn của bản thân, nó cũng hiểu rõ luôn có không gian để phát triển. Khiêm tốn là biểu tượng của sự tự tin, bởi vì người tự tin không sợ phải bộc lộ. Họ biết rõ điểm mạnh và điểm yếu của bản thân, có thể chấp nhận bản thân hoàn toàn. Bạn càng tự tin thì càng không cần phải thuyết phục bản thân bạn, xác nhận bạn có tất cả, cũng không cần che đậy thiếu sót của bản thân. Tự tin từ bên trong mới là quan trọng nhất. Từ tận sâu trong trái tim thật sự chấp nhận, tin tưởng bản thân. Tự tin chấp nhận bản thân thật sự, tin tưởng chính mình, năng lực tin tưởng chính mình, não bộ tin tưởng chính mình. Có những điều dù hiện tại tôi không hiểu, nhưng qua học hỏi, tôi nhất định sẽ hiểu rõ vấn đề và làm thật tốt. Tin tưởng rằng mình là một sự tồn tại đặc biệt. Tin tưởng chính mình có chiều sâu phong phú, thể hiện được năng lực và dũng khí bản thân. Vẻ bề ngoài tự tin cũng rất quan trọng. Điều này quyết định bạn có dũng khí đứng trước mặt đám đông hay không, thậm chí là đứng giữa đám đông. Nếu như vẻ ngoài không tự tin, sẽ dẫn tới việc bạn sẽ không có cách nào đứng trước mặt đám đông. Như vậy, bạn cũng không thể thường xuyên liên lạc, kết giao với người khác, và khẳng định trong việc kết giao với người khác sẽ cảm thấy rất mệt. Đây là quá trình chúng ta phát triển, tích lũy sự tự tin trong điều kiện cần và đủ. Đừng nghĩ không thích địa điểm công cộng hay không thích nói chuyện chính là mắc chứng tự kỷ. Đây không phải là tự kỷ. Hiếm khi cá tính hay thiên tính chỉ ra điều đó cho bạn lắm. Đừng có lúc nào cũng nghĩ đến vấn đề bản thân có tự tin hay không. Quá chú ý vào điểm yếu ở mặt này chỉ mang đến cho bản thân những gợi ý tiêu cực hơn thôi. Sống bình thường, làm việc bình thường là được rồi. Một ngày không thể tạo lập tự tin ngay được. Tự tin là không ngừng tích lũy trong quá trình phát triển. Phải học cách mở ra một vài tài nghệ, ví dụ như thêu thùa mai vá, cắm hoa, vẽ tranh, nấu ăn. Tìm một lúc thích hợp để thể hiện tài năng, đồng thời khiến họ phải đổi ánh mắt ngạc nhiên, để bản thân thể hiện phần tự tin tao nhã nhiều một chút. Làm việc thôi chứ đừng lôi kéo. Muốn làm việc gì, muốn đạt được mục tiêu gì thì phải lên danh sách và sắp xếp chúng. Sau đó làm từng việc một, lập tức bắt đầu làm việc. Đừng nhìn trước ngó sau. Không cần mỗi bước đi đều phải cân nhắc chi tiết ngay từ khi bắt đầu, mà trong khi thực hiện phải không ngừng lên kế hoạch cải tiến. Như vậy, mỗi việc làm tốt sẽ tăng thêm một phần tự tin. Bạn phải thường xuyên tiếp thêm năng lượng gợi ý cho tâm lý của mình. Một vài tự luyến nhỏ thôi cũng được. Tìm kiếm quá nhiều sự hoàn hảo sẽ chỉ gây áp lực không thể thở được cho bản thân. Cho bản thân một chút không gian, cho bản thân một cơ hội để thở, cho bản thân cơ hội để nghỉ ngơi. Hãy thừa nhận rằng chẳng ai là người hoàn hảo, thừa nhận rằng bản thân cũng không hoàn hảo. Bạn phải biết phân biệt lỗi lầm và điểm bất lợi. Cuộc sống bị ảnh hưởng, những ảnh hưởng gây bất lợi trước mắt thì phải sửa lỗi hoặc kiểm soát nó. Những gì bất tiện với cuộc sống trước mắt là bởi bạn không dự kiến trước một vài kỹ năng trong phương diện đó, và khi xuất hiện điểm yếu lại bị xem nhẹ. Bạn cần ngay lập tức thực hiện xấu xa che lại, hoặc lấy điểm mạnh của người khác để bù đắp cho điểm yếu của mình. Học tập là một việc tốt, thế nên hãy đăng ký một lớp học để trau dồi thêm cho bản thân, cũng như tận hưởng niềm vui của việc chủ động tiếp nhận kiến thức. Bạn sẽ phát hiện ra khi mình hiểu biết càng nhiều thứ, mình sẽ càng tự tin.
Nếu như bạn không có thời gian học đêm thì mỗi ngày hãy bỏ ra nửa tiếng ngồi đọc sách. Mặc dù có những lúc chúng ta không hiểu hết được nội dung của cuốn sách, nhưng khi chúng ta có tinh thần học mà không cần hiểu hết, lúc đó chúng ta sẽ thấy rất vui vì mỗi ngày mình đều đang tiến bộ. Đừng có suốt ngày ngồi nghĩ về vấn đề của mình nữa. Hãy hỏi xem mình có thể giúp gì cho bạn của bạn không? Giúp họ mua cơm, giúp họ giải quyết vấn đề khó xử lý. Mỗi một việc bạn làm đều sẽ gia tăng tình bạn giữa hai người. Hơn nữa, lại làm bạn thấy tự tin. Ai sống cũng vì bản thân, làm gì có ai rảnh và hứng thú mà đi tìm hiểu bạn. Thế nên bày tỏ và thể hiện chính mình ở mức độ vừa phải là cần thiết. Không thì cả đời này có lẽ bạn sẽ trở thành một khối vàng nằm dưới đất, chả khác hòn đá bỏ đi là mấy. Hãy đi tới những người xung quanh mà giúp họ giải quyết vấn đề. Như vậy bạn sẽ không còn phiền não với những vấn đề dai dẳng của mình nữa. Mỗi khi người ta dùng tới giải pháp của bạn, bạn sẽ cảm thấy mình là một người có ích. Sự cảm kích của họ đối với bạn sẽ khiến bạn tràn đầy vui mừng. Sự tự tin của con người là một thứ thuộc về nội tâm. Bạn cần phải kiểm soát và chứng thực. Thế nên trong quá trình gây dựng sự tự tin nhất định phải học cách cổ vũ chính mình. Nếu như một người muốn được như người khác, vậy thì anh ta sẽ luôn sống trong cái bóng của người kia, không nhìn ra được một bản thân độc lập. Bởi vậy, anh ta sẽ không bao giờ tìm được sự tự tin. Hãy nhớ lại những khoảnh khắc huy hoàng trong cuộc đời bạn. Cũng hãy viết ra giấy và dán nó lên tường, lấy đó làm điều khích lệ bản thân. Và hãy nói với bản thân rằng, My còn có thể làm tốt hơn thế. Lần sau khi bạn tham gia một buổi tụ họp, hãy nhắm mắt lại rồi chỉ tay bừa về một người lạ nào đó, rồi hãy dũng cảm tiến về phía người ấy và nói chuyện. Các bạn sẽ trở thành bạn bè đó. Làm việc phải rõ ràng, phải có kết quả. Muốn làm được như vậy, phải rèn luyện tác phong làm việc tập trung và dứt khoát, đồng thời luyện thói quen làm đâu xong đó, không để cho công việc gây áp lực, dây dưa. Như vậy thì tâm lý mới thoải mái, sẽ dễ dàng luyện được tính tự tin. Phải luôn luôn giữ cho đầu óc minh mẫn. Thế nên nếu rảnh thì hãy chơi những trò có ích cho trí não như Sudoku. Nếu như bạn còn không biết Sudoku là trò gì thì bạn nguy to rồi đó. Mỗi ngày hãy nói với chính mình rằng tôi là người độc nhất vô nhị. Kể cả những đau đớn tôi đang phải chịu bây giờ cũng là độc nhất vô nhị. Những hạnh phúc tôi sắp nhận lấy cũng là độc nhất vô nhị. Thế nên những gì bây giờ tôi đang làm cũng là độc nhất vô nhị. Không gì có thể cản bước tôi. Con người trưởng thành qua quá trình vượt qua tự ti và xây dựng tự tin. Trời sinh chúng ta mỗi người mỗi vẻ, nhưng để so sánh thì mỗi người có cái mạnh và yếu khác nhau. Khi bạn làm việc gì đó, nhất định phải phát huy sở trường của mình, tránh những gì mình không giỏi. Nếu như bạn cứ làm những việc không thích hợp với bản thân, cứ lấy cái yếu kém của bản thân ra so với sở trường của người, thì sẽ rất dễ cảm thấy tự ti, tổn hại đến lòng tự tin của chính mình. Bạn sợ bị người khác xem thường mình là đồ ngốc. Nói bạn nghe điều này nhé. Cứ kiên cường vào, kể cả có là đồ ngốc thì cũng là người hạnh phúc nhất trên đời. Có những lúc mặt dày cũng là một loại tự tin. Chúng ta phải thường xuyên nhắc nhở bản thân, lúc nào cũng phải giữ tâm thái của một người khôn ngoan. Đừng có ám thị với bản thân rằng mình không đủ tự tin nữa. Trên thực tế bạn đã có đủ tự tin rồi, chỉ là bạn vẫn chưa biết cách dùng nó thôi. Hãy nghĩ về những lúc bạn từng cảm thấy tự tin, nhớ lại cảm giác ấy và cũng hãy luôn giữ tinh thần đó. Hãy lắng nghe tiếng lòng mình nói gì.
Suy nghĩ thật kỹ càng trước khi đưa ra quyết định. Có lúc những suy nghĩ hoài nghi đó sẽ khiến bạn nhìn nhận vấn đề toàn diện hơn, khiến bạn đưa ra quyết định tốt hơn. Bạn đang giữ một quy tắc làm việc lỗi thời. Mình có thể làm gì? Mình không thể làm gì? Mình nên làm gì? Mình không nên làm gì? 4 câu hỏi này hạn chế những suy nghĩ của bạn. Đã đến lúc vứt bỏ nó, đi theo tiếng gọi của con tim, cảm nhận những tư duy tự do. Có phải bạn thấy ưu phiền vì bản thân chưa phát huy đủ tốt hoặc đã để lỡ một cơ hội nào đó? Đừng tự trách mình nữa, như vậy sẽ càng làm bạn thấy tệ hơn. Thay vì thế, hãy thẳng thắn với bản thân một chút, xem xét rốt cuộc mình đã được gì và mất gì, tìm được sự thăng bằng giữa được và mất để bản thân làm tốt hơn vào lần sau. Nếu như bạn đã làm hết tất cả mọi việc bạn có thể làm trong đời thì bạn chẳng có lý gì phải sợ hãi cả. Đừng bao giờ nghĩ rằng mình sợ là vì mình thiếu tự tin. Đó chỉ là do bạn đang bước vào lĩnh vực mới, một lĩnh vực mà bạn chưa thử sức bao giờ. Khi đi mua đồ, tuyệt đối đừng chỉ trả tiền theo giá trên mác. Bạn cần phải học cách ra giá và mặc cả, kể cả là để đối phương giảm hẳn một lượng lớn tiền cho mình. Như vậy cũng sẽ làm bạn thấy tự tin. Hãy tin vào trực giác của mình. Chúng biết bạn phải đi về đâu. Kể cả có thất bại đi nữa, bạn vẫn có thể tự tin nói với bản thân rằng mình đã làm theo cách của bản thân, chứ không phải làm theo người khác. Bản sao hay vậy là một việc rất đáng sợ. Nó sẽ hủy hoại khả năng tư duy độc lập của bạn. Hãy nghiêm khắc hơn với bản thân để học hỏi. Bạn sẽ nhận được nhiều hơn đó. Sợ hãi là mặt khác của tự tin. Nếu như bạn có thể chiến thắng một nỗi sợ thì chẳng phải bạn đã có được một tự tin rồi sao? Hãy tưởng tượng ra bạn trong tương lai, một người cực kỳ tự tin, cực kỳ thành công, và người ấy có tất cả những điều mà bạn đang mong muốn ở hiện tại. Người đó sẽ nói gì với bạn của bây giờ? Người đó nói thế nào thì bạn làm như thế. 10 năm sau bạn sẽ biến thành người ấy. Bạn cho rằng bản thân có thể tự lo liệu mọi việc. Sai rồi, có lúc tự tin là phải biết điều và nhờ hỏi người khác. Tam nhân hành, tất hữu ngã sư, nói rất có lý. Ngày mai hãy thử sức làm một việc mới, bất kể là lớn hay nhỏ. Chỉ cần bạn làm rồi bạn sẽ thấy tự tin, bởi vì tự tin là chiến thắng nỗi sợ mới. Chúng ta nhận biết chính mình qua những phản hồi của người khác về mình. Thế nên hãy ở cạnh những người hay động viên bạn một chút, bạn sẽ trở nên tự tin hơn. Hãy có ý thức nuôi dưỡng những kỹ năng mới cho bản thân. Như trò chơi ABC vậy, bạn phải không ngừng nâng cấp và học thêm những bước đánh mới. Bởi vì dần theo những tình huống cuộc sống tiếp diễn, boss của bạn càng đối diện thì sẽ càng mạnh hơn. Nếu như bạn không nâng cấp thì bạn sẽ bị loại. Có lúc một người ở cấp 30 là bạn đi hù một kẻ ở cấp 20 cũng là một dạng thú vui mà. Thế nên bắt đầu từ bây giờ hãy nâng cấp kỹ năng cho chính mình đi. Khi chúng ta đánh giá thấp năng lực của bản thân, sự tự tin của chúng ta cũng sẽ sụt giảm. Đừng nói bản thân không tốt, thay vào đó hãy làm ngược lại, nói với bản thân những điều tích cực và chính diện. Khi bạn bắt đầu thích cơ thể của mình, hình tượng bản thân của bạn sẽ được nâng cao. Theo đó lòng tự tin cũng được gia tăng. Hơn nữa điều này lại phản ánh lên bề ngoài của bạn. Phải biết rằng một hình tượng bản thân tốt có thể tạo nên sự tự tin. Sự tự tin tới khi bạn không ngừng nỗ lực, không ngừng tiến bộ mà bước từng bước, bỏ cuộc giữa chừng coi như bỏ hết những gì đã cố gắng. Đây là nguyên nhân quan trọng gây ra sự thiếu tự tin trong mỗi chúng ta. Thế nên chỉ là việc chúng ta thấy nên làm hơn nữa là việc trong tầm tay thì đừng dễ dàng bỏ cuộc. Khi bạn bỏ cuộc, có lẽ bạn sẽ thấy nhẹ nhàng, nhưng sau khi sự việc qua rồi,
Tổn thất và thất bại sẽ không ngừng ảnh hưởng tới tâm trạng của bạn cho tới khi bạn cảm thấy áy náy và tự ti. Thế nên tuyệt đối đừng tìm bất cứ lý do gì để từ bỏ việc bạn nên và đang làm. Khi chúng ta thiếu sự tự tin, chúng ta không có hứng thú với bất cứ thứ gì cả, gần như không có thứ gì đáng để chúng ta làm. Bởi đó, chúng ta không có sức mà làm. Hãy thử những thứ mới mẻ để khơi lại niềm cảm hứng với cuộc sống trong bạn. Hãy để cảm hứng trong bạn lại tuôn trào. Lập lên một kế hoạch, bắt đầu từ những kế hoạch nhỏ thôi, rồi dũng cảm tiến về phía trước, kích hoạt khả năng sáng tạo trong bạn. Thừa nhận rằng mình đã nghi ngờ bản thân thì bất cứ một cái nếu như nào cũng không lay động được niềm tin của bạn. Hãy tách niềm tin và sự quở trách ra làm hai phía, chứ đừng để sự nghi ngờ bản thân vùi dập bạn, nhưng hãy thừa nhận nó. Mục tiêu của bạn không phải bỏ đi cảm xúc tiêu cực của mình, mà là khi bạn cảm thấy không đủ tư cách thì cũng phải làm điều gì đó cho chính mình. Khi đặt ra mục tiêu phải nhớ rõ, nhất định phải để mục tiêu phù hợp với thực tế của mình. Đừng có ước vọng hão huyền. Không thì một khi không đạt được mục tiêu, bạn sẽ cảm thấy thất bại. Từ đó sự tự tin bị đả kích, khiến bạn trở nên tự ti. Thông qua thử nghiệm những thứ mới mà bước ra khỏi vùng an toàn của bạn đi. Lấy quyết tâm và kiên quyết với cuối cùng sẽ khiến bạn thêm tự tin. Định kỹ thử nghiệm những thứ mới mẻ, bạn sẽ bớt sợ hãi. Từ đó có thể thấy mình có thể quản lý và làm lại từ bất cứ đống đổ nát nào. Hãy bắt đầu xây dựng một đề án nhỏ, lấy đó làm nền tảng. Nó có thể là một việc mà trước giờ bạn vẫn luôn sợ thử nghiệm, như đánh võ hay lặn biển. Hiện thực hóa mục tiêu chứng minh bạn có thể đạt được thành công. Khi bạn gặp khó khăn, bạn bắt buộc phải ý thức được rằng cũng có người từng gặp hoàn cảnh y như bạn bây giờ. Hãy viết trở ngại của bản thân ra thành câu hỏi trên bảng biểu, hỏi đồng nghiệp và bạn bè cách khắc phục nó, kể cả họ không biết cách giải quyết đi nữa. Nhưng bằng một số cách nhìn nào đó của họ có thể khiến bạn tìm ra giải pháp. Không ngừng đặt câu hỏi, kể cả bạn chỉ nhận được một đáp án đi nữa. Bạn cũng có thể lợi dụng thông tin đó mà lập ra cách giải quyết vấn đề hợp lý. Khi từng câu hỏi được giải đáp theo cách này, bạn sẽ có thêm nhiều tự tin.